Quay phim kìa. À, quay chị ơi, số 100 cái. Đây con trai ơi. Rồi chị Lan biết rồi, nhiều nhiều leo chứ không phải nhiều leo đúng không? Rồi chị biết rồi, con nước cho em. Dạ đây nè chị, để em xếp vô cho. Rồi ok, rồi đến đêm thôi con. Đây là có miếng xíu mại không à? Đúng. Có một chút chẻ cho hai đứa. Rồi chị Lan làm xong rồi đây. Đây. Mắm cho ớt. Hai trứng không đấy. Cho quậy miếng bạc tơ. Có rồi đấy. Dạ em bỏ trong hộp đó chị Nguyệt ơi. Bỏ viên xíu mại hả bé? Đây.
Biết quỷ biết. Đó. Con có tiền con. Con 2 trứng đầy đủ không con? 27 này con ra. Em là bộ đội. Bảy ba nè con. Đi xuống ngoài rồi rung lên sốt cho chị chưa rồi. Đầy đủ có ớt không em ơi? Em ơi đầy đủ có ớt không em? Úp lên cho Thi chị 1 trứng. Rồi nó bỏ thử rồi em được không? Được không với xíu mặn nha. Đây em gái 20 anh có nè. Cô đặt tiền lẻ. Cháu nhầm cô vợ cô cha. Hôm nay chị để bánh không? Cho nó tốt cái xuống á, tốt cái dơ, dính tay dơ. Đưa về nước ngoài nha. Còn đi về nước ngoài. Đi trong Sài Gòn. Rồi cho bạn nó Như xong. lên. Của em 20. Đưa bánh mì làm rồi. Ngon ghê. 2 ổ luôn. Đây là hấp dẫn. Lấy 2 cái. Con không cho cô chở cái mẹ.